Giờ bạn có thể tự hàng những cái xe pin cho chính mình được, với những cái thiết kế thô sơ và đơn giản vậy thôi. Phần này thì coi như là ổn định, mình chỉ còn sẽ nâng cấp cái đầu hàng này lại một lần nữa, nhưng mà chắc ở phần sau. Còn phần này thì mình review cho các bạn xem cái bản này thôi, cái bản sơ lược như gì, những gì là mình có thể hàng được rồi. Cái này cái đầu rồi thì nó năng động, mình có thể ở mọi góc độ di chuyển. Dây điện thì mình xài cái dây nguồn của cũ của nó, lỗ cắm cũng vậy, cái quạt cũng của nó luôn các bạn, nó nằm ở trong. Giờ mình dời ra ngoài thôi, cái vị trí đó cũng đúng vị trí của quạt luôn. Mỗi nguồn nó thiết kế khác nhau, linh động, mỗi cái bộ nguồn thì mình sẽ thiết kế cái vị trí khác nhau hết. Nhưng mà được cái bộ như vậy thì nhìn nó cũng hay, mình sẽ còn nâng cấp lên, hay là cái như là cái ruột của nó như vậy là ổn, chỉ còn bên ngoài thôi. Mình sẽ làm lại một cái phần bên ngoài là cái phiên bản 2 mình đang chuẩn bị làm, nhưng mà không có thời gian để tiếp up lại vậy. Giờ mình sẽ test thử cho các bạn xem nhé. Khi bật công tắc mình sẽ lên như đẹp như thế này. Cái đèn ở trong mình không có móc ra, mình chỉ câu thêm cái đèn để cho biết nó đẹp vậy thôi. Cái đầu của kim hàng nó so le và cũng không vấn đề gì, nó chỉ cái hồi là cái tính năng của nó chỉ là vừa giống như cái cân lực của các bạn, thằng cao thằng thấp gì cũng được, quan trọng là nó nằm ngang cho đều nhau nè. Khi hai cái điểm hàng nó ngang với nhau là được. Còn cái phần này nó có thể xi dịch, sao bạn kia tiếp xúc hai cái cho đều, bạn mới bấm cò ok. Các bạn chỉnh mức độ theo mình thử thì mức độ 50 này hoặc là độ 40% của volume này là ổn. Bạn thấy cái mối hàng của nó cũng tương đối không đẹp lắm, nhưng mà quan trọng là coi nó chắc hay không. Khi mình hàng lâu ngày mình sẽ quen tay với cách nhìn của mình, nó sẽ ổn. Cái cháy một chút rồi có thể do cái công suất nó còn hơi mạnh, mình đang ở cái độ 40-45 gì đó phần trăm. Giờ mình sẽ qua thử nha các bạn. Bạn xem nha, khá chắc đấy, mặc dù mình kéo bằng tay không cầm cái kèm, nhưng mà nó đã lấy được cái thịt cái kẽm này toàn bộ cái dấu hàng của mình nó nằm
mỏng. Bên một bên thì đậm, một bên thì lợt, có thể mình để cái đầu hàng nó chưa, hai cái đầu mũi hàng nó chưa có sát. Vẫn lấy thịt với kẽm nha các bạn. Hai thằng này có tiếp xúc bằng với nhau. Thì nó đã bám được một điểm rồi, nó có điểm tựa rồi, mình lấy điểm thứ này. Rồi 2 điểm thôi. Giờ mình thử bước lên nha. Khó nha các bạn, chắc lắm nó không giỡn đâu. Chắc chắn là phải lấy thịt nữa. Mình thấy nó lại lụng cái này nha. Mỗi hàng này đã bám vô đây rồi. Bài test của mình như đó thôi, còn khéo hoặc là món hàng tốt nữa hay không là do người thợ nữa các bạn. Và chúc các bạn xem video vui vẻ. Và nếu có thực hiện cái máy hàng giống như mình thì mình sẽ chúc các bạn thành công.